Chào tất cả các bạn thân mến, bây giờ là đã 23 giờ ở thành phố Sa Đéc. Đây là cổng A, ở phía trong quay ra, nãy mình chưa có quay ở ngoài vô. Thì trước cái cổng hội Hoa Xuân nè các bạn, là hội thi và trưng bày sinh hoạt Phật cảnh thành phố Sa Đéc 2022. Bây giờ mình tiến vào để mình xem nha. Trước khi vào thì mình quay những cái tiểu cảnh nhỏ của trang trí cái chỗ cái vỏ hoa xuân duyên ra hoành tráng luôn, mà còn gì đẹp hơn khi mùa đón biết bao nhiêu du khách về đây. Sắc xuân là những cái tiểu cảnh như màu biết bao nhiêu hoa các bạn ơi. Mùa xuân thắm tươi cho quê hương rộn tiếng ca, mai thắm đào xinh trong nắng ấm thanh bình. Chuyện mình đẹp hơn khi lời xuân hẹn ước, ước cho xuân này đẹp tình xuyên lứa đôi. Hẹn ước gió hoa đi vào lịch sử bên nhau ly rượu mừng sức vầy ta chúc nhau tiêu cảnh. Chúc nàng xuân tươi thắm sáng ngời tinh nước non, chúc nhà nhà nó ấm xuân nay thêm. Rồi bây giờ mình tiến vào các bạn, ngày xuân nhớ chàng ai tha phương vọng cố hương, thương lắm mẹ quê bên mấy cõi mai già. Còn gì buồn hơn đêm giao thừa xa xứ, bánh trưng thơm lời thương nhớ cả trời quê. Số dự thi nè các bạn, giải vàng luôn nè nha các bạn, thấy không? Giải vàng đó là mai mai truyền thống, mai năm kính trên quê hương bừng sắc hoa. Đây, mai truyền thống là của lòng ta mà uống xuân ra đẹp mặn mà. Còn gì đẹp hơn đây, hai bạn của mình, các bạn của mình cũng đi lễ hội hoa xuân của mình đó các bạn ha, thế nào? Rồi mùa xuân thắm thấy mấy cây này đẹp quá, rộn tiếng ca. Ở đây nè, thóc thân đó nè ha, các bạn thấy thóc thân không? Tức là khúc dưới trống nguyên một cái đoạn nè, nó cái thân trống nguyên một cái đoạn nè, cái gốc đây cái nào trống nguyên một cái đoạn ở trên, bung tàn bung lũa bung đủ thứ. Bữa nay là bung hết rồi đó, rực rỡ một màu vàng. Bên nhau ly rượu mừng sum vầy ta chúc nhau, cái mai mà uống như thế này chúc mẹ cha năm mới sống đời bên cháu năm con, chúc đàn em thêm phương vọng cố hương. Thôi thiếu ánh sáng cũng rất là ok. Mình xong quay cái bonsai. Còn gì buồn hơn đêm giao thừa xa xưa. Đây là dạng niên tùng. Bánh trưng thơm lừng thương nhớ cả trời quê. Còn gì buồn hơn đêm giao thừa xa xưa. Bánh trưng thơm lừng thương nhớ cả trời quê. Được trái thảm giá đồng. Còn cây me, cây me mà vắng thác này các bạn, bonsai này mà để vài viên đá của mình lên đây là đẹp lắm đấy. Đó, các bạn thấy
xuân thắm tươi trên quê hương bừng sắc hoa, xuân của lòng ta, xuân duyên dáng mặn mà. Còn gì đẹp hơn khi mùa xuân lại đến, mai chiếu thủy sắc xuân yêu kiều như màu mắt em thơ. Mùa xuân thắm tươi cho quê hương rộn tiếng ca, mai thắm đào sinh trong nắng ấm thanh bình. Chuyện mình đẹp hơn khi lời xuân hẹn ước, ước cho xuân này đẹp tình xuyên lứa.